Chào các bạn, trở lại với kênh Minh TV của mình. Hiện mình đang ở trên cầu treo Cạnh Đền, tại ngã tư Cạnh Đền, điểm giáp ranh giữa huyện Vĩnh Thuận của tỉnh Kiên Giang và huyện Hồng Dân của tỉnh Bạc Liêu. Hướng này về thị trấn Vĩnh Thuận, huyện Vĩnh Thuận, tỉnh Kiên Giang. Hướng này về xã Ninh Thành Lợi, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu. Hướng này thì về ngã tư Phó Sinh, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu. Hướng này về xã Tân Phú, Chợ Hội, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau. Đầu cầu bên này thuộc xã Vĩnh Phong, huyện Vĩnh Thuận của tỉnh Kiên Giang. Hôm nay mình mời các bạn đi từ ngã tư Cạnh Đền, điểm giáp ranh giữa hai tỉnh Kiên Giang và Bạc Liêu, đến chợ Phó Sinh thuộc huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu, trên tuyến đường lộ nông thôn, ven theo kênh sáng Phó Sinh Cạnh Đền cùng với mình nhé. Đầu cầu bên này là địa bàn của xã Ninh Thành Lợi, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu. Hướng này là đi vào khu di tích căn cứ Cái Chanh, xã Ninh Thành Lợi. Và mình sẽ đi theo hướng này để đến chợ Phó Sinh. Đây là tuyến đường lộ nông thôn ven theo kênh sáng Phó Sinh Cạnh Đền. Và bây giờ mời các bạn cùng đi với mình nhé. Tuyến đường lộ nông thôn từ ngã tư Cạnh Đền đến chợ Phó Sinh ven theo kênh sáng Phó Sinh Cạnh Đền có chiều dài khoảng 15 km. Tuyến đường đi qua địa bàn của hai huyện Hồng Dân và huyện Phước Long của tỉnh Bạc Liêu. Địa bàn của huyện Hồng Dân nằm trên tuyến đường này khoảng 9 km, còn lại khoảng 6 km thuộc địa bàn của huyện Phước Long. Đây là địa bàn của xã Ninh Thành Lợi, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu. Đây là cây cầu đang được xây dựng bắc qua kênh sáng Phó Sinh Cạnh Đền. Đây là ấp Xẻo Dừng, xã Ninh Thành Lợi, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu.
Tuyến đường lộ nông thôn ven theo kênh sáng Phó Sinh Cành Đền này, cứ khoảng 1 km thì có một cây cầu đánh dấu số km mà tuyến đường đi qua. Tuyến đường lộ nông thôn này đi qua hai xã của huyện Hồng Dân là xã Ninh Thành Lợi và xã Ninh Thành Lợi A. Đến đây là cầu Dân Quân. Qua cầu Dân Quân là hết địa bàn của xã Ninh Thành Lợi, bắt đầu vào địa bàn của xã Ninh Thành Lợi A, huyện Hồng Dân. Đây là ấp Nhà Lầu 2, xã Ninh Thành Lợi A, huyện Hồng Dân. Hồng Dân thì mình từ bước qua 6 rồi đọc qua Phước Long rồi là để chúng có làm. Xã Ninh Thành Lợi A là một trong 9 đơn vị hành chính cấp xã của huyện Hồng Dân. Huyện Hồng Dân có 9 đơn vị hành chính cấp xã trực thuộc, gồm một thị trấn ngang dừa là huyện Lỵ và 8 xã là Lộc Ninh, Ninh Hòa, Ninh Quới A, Ninh Thành Lợi A, Vĩnh Lộc và Vĩnh Lộc A. Xã Ninh Thành Lợi A nằm ở phía tây nam của huyện Hồng Dân, có vị trí địa lý phía đông và phía nam giáp huyện Phước Long, phía tây giáp tỉnh Kiên Giang, phía bắc giáp xã Ninh Thành Lợi. Xã Ninh Thành Lợi A gồm có 5 ấp là Chòm Cao, Chủ Chọt, Nhà Lầu 1, Nhà Lầu 2 và ấp Thống Nhất. Xã Ninh Thành Lợi A có diện tích là 66,87 km². Dân số năm 2020 là 9.634 người. Mật độ dân số đạt 144 người trên 1 km².
về lịch sử của xã Ninh Thạnh Lợi A. Ngày 1 tháng 8 năm 2008, xã Ninh Thạnh Lợi A được thành lập trên cơ sở điều chỉnh 6.687,25 ha diện tích tự nhiên và 7.146 người của xã Ninh Thạnh Lợi. Huyện Hồng Dân là huyện vùng sâu vùng xa của tỉnh Bạc Liêu. Tháng 9 năm 2019, huyện Hồng Dân có 8 trên 8 xã được Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh quyết định công nhận là xã đạt chuẩn nông thôn mới. Đến tháng 8 năm 2020, huyện Hồng Dân có một xã là xã Ninh Thạnh Lợi A được công nhận xã đạt chuẩn nông thôn mới nâng cao. Đến cuối năm 2020, toàn xã Ninh Thạnh Lợi A chỉ còn hơn 0,3% hộ nghèo được đưa vào diện bảo trợ xã hội. Thu nhập bình quân đầu người đạt 62 triệu đồng một người trên năm. Gần 94% hộ dân có nhà ở kiên cố và bán kiên cố. Trong đó, ấp Nhà Lầu 1 và ấp Nhà Lầu 2 với các hộ dân nằm ven trục kênh sáng Phó Sinh Cành Đền dài 15 km. Tuyến đường được bê tông hóa, bề ngang 3,5 m với những căn nhà kiên cố khang trang như tên gọi của ấp. Nhà Lầu là địa danh có từ trước năm 1975, được chia thành hai ấp Nhà Lầu 1 và Nhà Lầu 2 thuộc xã Ninh Thạnh Lợi A, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu. Trong 2 thập niên trở lại đây, nhờ mô hình nuôi trồng thủy sản kết hợp trồng lúa, 2/3 hộ dân ở ấp Nhà Lầu 1 và ấp Nhà Lầu 2 đã xây dựng nhà ở kiên cố và bán kiên cố nằm dọc theo tuyến đường lộ nông thôn Phó Sinh Cành Đền. Với mô hình canh tác 1 vụ lúa và 2 vụ tôm chính cho năng suất bình quân 120 đến 150 kg trên 1 hecta một vụ, chưa kể thu hoạch xen canh bình quân từ 70 đến 80 kg trên 1 hecta và nguồn thu từ cây lúa. Bà con nông dân nơi đây chỉ chú tâm vào việc gieo xạ lúa, thả giống, chăm sóc và thu hoạch tôm, cua, cá, duy trì nguồn thu nhập ổn định, làm giàu trên vùng đất quê hương của mình. Đến đây là ấp Nhà Lầu 1, xã Ninh Thạnh Lợi A.
Huyện Hồng Dân nằm ở phía bắc của tỉnh Bạc Liêu, cách thành phố Bạc Liêu khoảng 60 km, với địa hình bằng phẳng, thấp, thuận lợi cho hoạt động sản xuất và canh tác nông nghiệp, đặc biệt là trồng lúa. Những năm qua, huyện Hồng Dân đã tập trung huy động các nguồn lực, đầu tư kết cấu hạ tầng, khai thác tiềm năng, lợi thế, mạnh dạn chuyển đổi cơ cấu kinh tế cây trồng, vật nuôi, ứng dụng khoa học kỹ thuật công nghệ mới vào sản xuất, chất lượng sản phẩm, tạo nhiều chuyển biến tích cực trong phát triển kinh tế xã hội của huyện. Cùng với đó, Hồng Dân tiếp tục giữ vững, ổn định hai vùng sản xuất, gồm vùng ngọt ổn định và vùng chuyển đổi, đồng thời mở rộng và phát triển vùng chuyển đổi theo hướng luân canh cây lúa trên diện tích nuôi trồng thủy sản. Mô hình tôm lúa, diện tích từ 23.000 đến 25.000 hecta trên năm. Lấy tôm sú, lúa chất lượng cao, lúa một bụi đỏ làm trung tâm, thay đổi cơ cấu giống lúa phù hợp, quy hoạch vùng sản xuất lúa, thương hiệu một bụi đỏ theo đúng tiêu chuẩn quy định, đảm bảo uy tín địa phương. Tăng cường thông tin tuyên truyền quảng bá sản phẩm đến với các thị trường, các doanh nghiệp trong và ngoài huyện.
Qua cầu 8.000 thì đến địa bàn của ấp Chủ Chọt, xã Ninh Thành Lợi A, huyện Hồng Dân. Với hai địa danh Đồng Chó Ngáp và Chủ Chọt. Đồng Chó Ngáp để chỉ những cánh đồng phèn mặn mênh mông, không cây trái gì sống nổi, thời mới khởi hoang. Còn địa danh Chủ Chọt là tên một nhân vật đã thống lĩnh cuộc đấu tranh giữ đất của nông dân vùng Ninh Thành Lợi, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu vào những năm 1927. Ông Chủ Chọt là tên bà con trong vùng quen gọi hương chủ Trần Kim Túc năm 1878, năm 1927, là một người vốn có uy tín, giàu tài lực ở làng Ninh Thành Lợi hồi đầu thế kỷ 20. Để ghi nhận những đóng góp của sự kiện lịch sử Ninh Thành Lợi năm 1927, năm 1947, chính quyền cách mạng đã đổi tên ấp Nam Lợi 1 thành ấp Chủ Chọt thuộc xã Ninh Thành Lợi, nay là xã Ninh Thành Lợi A, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu. Đến đây là cầu 6.000. Qua cầu 6.000 là hết địa bàn của xã Ninh Thành Lợi A, huyện Hồng Dân, đến xã Phước Long, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu, trên tuyến lộ nông thôn ven kênh Sáng Phó Sinh cạnh đền.
Đây là địa bàn của ấp Phước Trường, xã Phước Long, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu. Phước Long là một trong 8 đơn vị hành chính cấp xã của huyện Phước Long. Huyện Phước Long gồm có 8 đơn vị hành chính cấp xã trực thuộc, gồm một thị trấn Phước Long là huyện lỵ và 7 xã là Hưng Phú, Phong Thành Tây A, Phong Thành Tây B, Phước Long, Vĩnh Phú Đông, Vĩnh Phú Tây và xã Vĩnh Thanh. Xã Phước Long nằm ở phía tây nam của huyện Phước Long, cách trung tâm huyện Phước Long khoảng 10 km. Phía đông giáp xã Vĩnh Phú Tây và thị trấn Phước Long. Phía tây giáp huyện Hồng Dân. Phía nam giáp xã Phong Thành Tây A. Phía bắc giáp huyện Hồng Dân. Xã Phước Long gồm có 9 ấp là Phước Hậu, Phước Ninh, Phước Tân, Phước Thành, Phước Thạnh, Phước Thọ, Phước Thọ Hậu, Phước Thọ Tiền và Phước Trường. Xã Phước Long có diện tích là 76,41 km². Dân số năm 2019 là 15.859 người. Mật độ dân số đạt 208 người trên 1 km². Diện tích đất nông nghiệp của xã là 4.130 ha, trong đó có 3.700 ha đất sản xuất theo mô hình 2 vụ tôm, 1 vụ lúa mùa, 430 ha đất không trồng lúa được nên sản xuất theo mô hình nuôi kết hợp tôm sú, cua, cá. Về lịch sử của xã Phước Long. Sau năm 1975, xã Phước Long thuộc huyện Hồng Dân. Ngày 29 tháng 12 năm 1978, Hội đồng Chính phủ ban hành quyết định chuyển xã Phước Long, huyện Hồng Dân về huyện Phước Long mới thành lập quản lý. Đến ngày 25 tháng 7 năm 1979, xã Phước Long được chia thành 2 xã, lấy tên là xã Phước Long và xã Phước Tây. Ngày 17 tháng 5 1984, xã Phước Tây và xã Phước Long, huyện Phước Long được sáp nhập vào huyện Hồng Dân, tỉnh Minh Hải quản lý. Đến ngày 6 tháng 11 năm 1996, tỉnh Minh Hải được chia thành 2 tỉnh là tỉnh Bạc Liêu và tỉnh Cà Mau. Khi đó xã Phước Long thuộc huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu. Ngày 25 tháng 9 năm 2000, xã Phước Long thuộc huyện Hồng Dân được chuyển về huyện Phước Long mới thành lập quản lý. Ngày 26 tháng 1 năm 2022, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu ban hành quyết định công nhận xã Phước Long là đô thị loại 5 năm 2021.
Tây không được. Đi đường này mình mới quay được cái chợ chậm chậm rồi. Đến đây là chợ Phó Sinh, xã Phước Long, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu. Ngôi chợ Phó Sinh nằm ngay ngã tư Kinh Sáng Phó Sinh Cạnh Đền và Kinh Sáng Phùng Hiệp. Qua chợ Phó Sinh, đi tiếp theo tuyến đường này khoảng 10 km thì đến trung tâm của huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu. Đến đây mình cũng xin tạm dừng. Xin mến chào và hẹn gặp lại các bạn.